Đây là 3 con cá lô nước nhá, phục vụ các bác vào bờ nhá. Các bác nào cần biết phải em ba con này nhá, 2 con 3 máy, 1 con 2 máy này, con này 2 máy nha các bác. Cái chỗ này chắc khoảng 10 lít, pha cái này 1/3 nha các bác. 1/3 là tương đương với 300 cc hơn tí. Mùi thơm như xí bò á. Pha xong các bác nhớ lắc đều thôi nhá, chứ không phải màu đỏ là 19 đâu nhá. Nhớ nó nặng nó sẽ nằm ở dưới, các bác cũng phải lắc lên nhá. Bát cỏ thì các bác cũng pha như vậy nhá, 30 lít cho 1 lít nhớt thì nhá. Rồi.